다음 대화를 듣고 화자의 말을 즉시 통역하세요. 화자의 말이 끝남과 동시에 신호음이 들리면 바로 통역을 시작하세요. 통역 시간은 발화의 1.5배까지 허용되고 신호음으로 표시됩니다. 지금부터 대화 통역을 시작하겠습니다. 출석한 증인은 앞으로 나오세요. 증인 마이 씨, 생년월일이 어떻게 됩니까? Nhân chứng đã có mặt, xin hãy ngồi ở ghế nhân chứng. Nhân chứng Mai, anh sinh ngày tháng năm nào? Tôi sinh ngày 18 tháng 9 năm 1982. 1982년 9월 18일입니다. 증인의 직업은 무엇입니까? Nghề nghiệp của nhân chứng là gì? Tôi đang làm việc tại công ty sản xuất đồ gia dụng. 저는 가정용품을 생산하는 회사에 다닙니다. 충북 청주시 강서동 청구빌라 403호에 살고 있습니까? Anh đang sống ở số 403 Villa Chonggu, phường Cang So, thành phố Chongchu, tỉnh Trung Quốc phải không? Vâng, tôi đang ở đó. 네, 거기에 살고 있습니다. 증인은 피고인과 어떤 관계입니까? Nhân chứng và bị cáo có mối quan hệ gì? Chúng tôi là đồng nghiệp cùng công ty. 저희는 같은 회사에 다닙니다. 동료입니다. 증인은 증언을 하기에 앞서 오로지 진실만을 이야기하겠다고 선서를 하여야 합니다. 만약 선서를 한 후에 거짓말을 하면 이증죄로 처벌을 받을 수 있습니다. 경험한 대로 아는 바를 사실대로 진술해 주시기 바랍니다. 아시겠습니까? Trước khi làm chứng, nhân chứng hãy tuyên thệ rằng sẽ chỉ nói đúng sự thật. Nếu như sau khi cho lời khai mà phát hiện ra đó là lời nói dối thì anh sẽ bị phạt vì đã cho lời khai không đúng sự thật. Anh hãy nói một cách nhân chứng hãy nói một cách trung thực về những trải nghiệm của mình đã trải qua. Anh biết chứ? Vâng, tôi xin thề sẽ khai theo đúng sự thật, không thêm bớt, không giấu giếm theo lương tâm của tôi. Nếu tôi có khai báo gian dối thì tôi sẽ chịu hình phạt về việc khai báo gian dối. 네, 양심에 따라 진실만 증언한다고 하겠습니다. 만약 거짓말하면 처벌을 받겠습니다. 증인 마이 씨를 신문하도록 하겠습니다. 증인은 증인석에 앉아주시고 검사 신문 시작하십시오. Bây giờ chúng tôi sẽ tiến hành thẩm vấn nhân chứng. Nhân chứng Mai hãy ngồi vào ghế nhân chứng và trả lời thẩm vấn của kiểm sát viên, công tố viên.
증인 마이 씨, 증인은 피고인과 전에도 아는 사이였나요? Nhân chứng Mai, trước đây anh và bị cáo có phải mối quan hệ quen biết hay không? Không, sau khi vào làm cùng công ty tôi mới quen bị cáo. Do cùng quê nên chúng tôi chơi thân với nhau. 아닙니다. 입사한 후에 저는 피고인을 알게 되었습니다. 같은 고향이니까 저희 친해졌습니다. 증인은 2020년 10월 15일 공장에 있는 직원 휴게실에서 피고인으로부터 구타를 당했던 적이 있었죠. Vào ngày 15 tháng 10 năm 2020, tại phòng nghỉ của công ty, nhân chứng đã bị hành hung bởi bị cáo, đúng không? Vâng, đúng vậy ạ. 네, 맞습니다. 당시 직원 휴게실에는 증인 혼자 있었나요? Vào thời điểm đó, ở phòng nghỉ chỉ có một mình nhân chứng, phải không? Không à, lúc đó là thời gian nghỉ trưa, có cả những đồng nghiệp khác nữa. 아닙니다. 그때는 점심 시간이니까 다른 동료도 있었습니다. 그럼 그 사람들도 증인이 구타당하는 것을 보았나요? Nếu vậy thì những người khác cũng nhìn thấy việc nhân chứng bị hành hung, đúng không? Có thấy ạ, nếu các đồng nghiệp không can ngăn, khéo khi tôi chết rồi cũng nên. 네, 다 보였습니다. 만약에 동료들을 안 막아주면 저를 죽여버렸습니다. 그 사건으로 2달간 병원에서 입원 치료를 받으셨지요? Bởi vì cái sự việc đó mà anh đã nhập viện 2 tháng để chữa trị, phải không? Vâng, đúng vậy ạ. 네, 맞습니다. 지금 상태는 어떻습니까? Bây giờ tình hình của anh như thế nào? Tôi vẫn thấy đau ngực khi thở nên tôi vẫn phải đến bệnh viện theo định kỳ để bốc thuốc và uống thuốc. 저는 숨을 쉴 때 가슴이 아파서 아직은 병원에 가서 약을 받아 먹어야 합니다. 증인에 대한 참고인 진술 조서를 제시하겠습니다. 검찰 조사에서 진술한 내용이 모두 사실이고 조서의 내용을 확인한 후 서면 날인한 것이 맞습니까? Nhân chứng đã cho lời khai với kiểm sát, và sau khi đọc lại lời khai đó thì anh công nhận đây là lời khai đúng sự thật và ký tên, phải không? Đúng vậy, lúc ấy tôi đã khai theo đúng sự thật và đã ký tên điểm chỉ. 네, 맞습니다. 그때 저는 진실로 얘기하고
사인하고 질문했습니다. 변호인, 반대 신문하시죠. Luật sư bào chữa muốn thẩm vấn chéo phải không? 네, 증인은 피고인에게 돈을 빌려준 적이 있죠. Vâng, nhân chứng đã cho bị cáo mượn tiền đúng không? Vâng, tháng 1 năm ngoái tôi có cho bị cáo mượn tiền. Vâng, 네, 작년 1월에 피고인에게 돈을 빌려줬습니다. 얼마나 빌려줬습니까? Anh đã cho mượn bao nhiêu tiền? Tôi cho bị cáo mượn cả một tháng lương của tôi. 피고인에게 한 달 월급을 빌려줬습니다. Bị cáo bảo rằng vợ bị cáo sắp đẻ nên cần tiền. 피고인은 와이프가 금방 출산해서 돈이 필요하다고 했습니다. 피고인이 돈을 빌리면서 언제까지 갚겠다고 약속했나요? Bị cáo mượn tiền và đã hứa rằng là khi nào sẽ trả tiền vậy? Vâng, bị cáo nói tháng sau lĩnh lương thì sẽ trả lại hết cho tôi. 네, 피고인은 다음 달에 월급 받을 때 모두 갚을다고 약속했습니다. 피고인이 다음 월급날 돈을 갚지 못하자 동료들 앞에서 공개적으로 위협한 사실이 있습니까? Có phải rằng bị cáo bảo rằng là tháng sau vào ngày nhận lương không thể trả tiền nên anh đã uy hiếp bị cáo đúng không? Không có sự thật đó. Tôi chỉ hỏi khi nào bị cáo trả tiền tôi thôi. 그것을 사실이 아닙니다. 저는 그냥 언제 돈을 갚냐고 물었습니다. 사건 전달 증인은 피고인이 돈을 갚지 않으면 사장에게 말하겠다고 말했죠. Vào ngày trước khi mà xảy ra sự việc thì anh đã bảo rằng là nếu bị cáo không trả tiền anh sẽ nói chuyện với giám đốc đúng không? Đúng vậy, nhưng trước đó tôi cũng có cho bị cáo mượn, mà bị cáo vẫn chưa trả tôi số tiền đó. Nên nếu lần này bị cáo thất hứa thì tôi chỉ còn cách là phải nói cho giám đốc biết thôi à. 네, 맞습니다. 근데 그 전에 저도 피고인에게 돈을 빌려줬습니다. 그래서 이번에는 피고인은 돈 안 갚으면 저는 어쩔 수 없이 사장님에게 이야기해야 합니다. 당시 둘 사이의 말다툼이 상당히 격했다고 하던데 맞나요? mối Không phải, bị cáo cười đều rồi nói rằng một lúc nào đó tao sẽ trả tiền cho mày nên đừng có nói chuyện tiền nong nữa, nên tôi có kích động một chút. 아닙니다. 피고인은 저한테 비웃고 언젠가 돈을 갚을게 그리고 돈 이야기하지 말라고 해서 저는 화좀 냈습니다. 증인 신문을 마치겠습니다.
thẩm vấn nhân chứng đến đây là kết thúc. 검사, 더 신문할 내용이 있으신가요? Kiểm sát còn nội dung thẩm vấn nào khác hay không? Công tố viên: 없습니다. không còn ạ. 증인, 이 사건의 피해자로서 하고 싶은 말이 있으면 하세요. Nhân chứng với tư cách là người bị hại của vụ án này thì xin hãy nói một vài lời. Tôi chỉ đơn thuần nhắc nhở bị cáo vì bị cáo không giữ đúng hẹn trả nợ, nhưng lại bị cáo hành hung khiến tôi bị gãy xương sườn. Tiền viện phí thì mất nhiều, bị cáo không những không trả tiền viện phí cho tôi, chứ chưa nói đến số tiền bị cáo đã mượn. Vì bị chấn thương, tôi đã không thể làm việc trong mấy tuần rồi, nên tôi cũng bị thiệt hại về mặt tài chính nữa. Tôi mong tòa sớm đưa ra phán quyết để tôi có thể nhận lại được số tiền của tôi cho bị cáo mượn trước đó, cũng như để tôi được bồi thường cho những tổn thất mà tôi phải gánh chịu trong thời gian qua. 저는 단순하게 피고자에게 돈을 갚을 날짜를 약속대로 하려고 했는데 피고자에게 구타를 당했습니다. 그 사건 때문에 저는 몇 주 동안 입원하게 되고 병원비도 많았습니다. 저는 몇 주 동안 일을 또 못하고 손해도 많아서 저는 법원은 피고인에게 빌려준 돈과 보상금을 받고 싶습니다.